Người ta không phải lúc nào cũng dắt bạn bằng sự xa cách, bằng sự lạnh lùng hay trò kéo đầy phức tạp. Có lúc, họ dắt bạn bằng sự gần gũi đến nghẹt thở. Một sự thân mật ập đến quá nhanh, quá sớm, quá hiểu bạn. Bạn tưởng mình vừa bước vào một định mệnh, nhưng thực ra bạn chỉ đang bước vào đúng cái nhịp mà người ta muốn dựng sẵn. Khi một người khiến bạn cảm thấy mình đặc biệt trước cả khi họ thực sự biết bạn là ai, đó không phải là tình yêu, đó là tốc độ. Và tốc độ đó có chức năng cụ thể, đánh sập hệ thống cảnh báo bên trong bạn. Một số mối quan hệ không làm bạn hỏng bằng thao túng thô bạo. Nó làm bạn hỏng bằng thứ khó nghi ngờ hơn rất nhiều, được ứng trước cảm giác an toàn. Khi một người tỏ ra quá thấu hiểu, tự chọn bạn và hứa hẹn sớm hơn cả tốc độ sự thật, kịp lộ mặt, não bộ rất dễ đọc sự tăng tốc ấy là nơi thuộc về. Nhưng sự thuộc về vững chãi không bao giờ vội vàng. Sự thân mật giả dối thường đốt cháy giai đoạn. Nó ném cho bạn cảm giác yên tâm khi bạn chưa có đủ mảy may dữ kiện để biết mình thực sự đang bước vào cái gì. Một khi trái tim lỡ nhận ứng trước cảm giác được chọn, bản thân bạn cực kỳ khó lùi lại, quan sát rành rọt. Đó không phải là vô tình. Đó là một đường dắt. Tại sao những người tử tế, sâu sắc lại dễ trượt chân vào cái bẫy cảm xúc thiết kế tinh vi này? Vì con người luôn mang một cơn đói khắc khoải, khát khao được thấu hiểu. Khi bạn đang trầy trật giữa vô vàn sự lạnh nhạt, bỗng nhiên có một người xuất hiện. Họ nhìn sâu vào mắt bạn, nghe bạn nói như thế giới xung quanh không hề tồn tại. Họ giáp những câu hoàn hảo, khít vào mọi khoảng trống nhức nhối trong tâm hồn. Mọi thứ mượt mà đến mức siêu thực. Nhưng sự thật lạnh lẽo nằm ở đây. Thấu hiểu chân chính đòi hỏi thời gian để quan sát, va vấp và để thấm cả những góc xấu xí của nhau. Khi nó lao đến quá nhanh, chất liệu làm nên nó không phải là đồng cảm, mà là kỹ thuật của mặt gương. Họ phản chiếu trọn vẹn hình bóng bạn muốn nhìn, nương theo khao khát bạn lùng sụp. Khởi đầu chóng vánh vì họ không đẩy gốc rễ bản thân ra kết nối. Họ túm lấy mong mỏi của chính bạn để giải mồi. Bạn tưởng mình nhúng mình vào một kẻ thấu hiểu thâm sâu. Thực chất, bạn đang say đắm phiên bản lý tưởng của giấc mộng mình hằng thèm khát, được chom vào bạn một cách tuyệt hảo. Công cụ sắc bén nhất của thân mật kích tốc được gọi là tương lai giả. Vẽ viễn cảnh lộng lẫy ngày mai cốt để hút cạn sự sáng suốt hôm nay. Điệp khúc về cuộc chung sống, kỳ nghỉ hoành tráng, các dự định đanh thép tung ra ngay từ tuần thứ hai. Không phải họ có gan biến chúng thành sự thật, mà chùm hứa hẹn rỗng tuếch ấy tạo ra món nợ cảm xúc khổng lồ. Một khi tin bức tranh cuối cùng chốt sổ, não lập tức gạt bay mọi còi báo động gào thét hiện tại. Cú cúp máy cáu bẩn khó ưa. Nhịn được vì tương lai sẽ hạnh phúc. Lặn mất tâm hững hờ đáng nghi. Họ tất tả lo cho đích đến bao là. Tương lai giả tận dụng chính trí tưởng tượng của bạn để chám bít vào lỗ hỏng nhân cách đối phương. Thân mật vượt tốc độ tự kiểm chứng là cơ chế rất tuyệt đối. Kẻ kia khiến bạn đinh ninh hai người chạm mốc tâm giao mà bằng chứng chả thèm đụng tới. Đòi chứng thực bám rễ, mong giữ nhịp thở chậm rãi đôi chút. Họ sẽ quăng ra câu thất vọng ngụy tạo đầy nực cười. Thế mà anh ngỡ em thật đặc biệt. Cuối cùng tưởng tìm được người đủ chiều sâu. Hoảng loạn sợ tuột cái chức danh cao quý vô thực kia, ép bạn khựng bước. Bạn đành bóp nghẹt chuông cảnh báo, hòng níu giữ khoảnh khắc nồng nàn thuở đầu. Gần gũi thật sự luôn nương theo ngập ngừng đúng trọng lượng. Chứa độ trễ, khoảng lặng thăm dò, tự nhìn ra sai biệt mà vững chãi thỏa hiệp. Yêu đương không xuất hành như chuyến tàu mất phanh phi đến đích. Đừng đánh đồng lãng mạn thành phim trơn tru miễn nhiễm rủi ro. Khả năng phát quang sự thật luôn lẽo đẽo đi sau luồng cảm giác. Chớ xuôi tay để tốc độ chiếm quyền phân định của chính bạn. Độ dồn cái ảo tưởng quá mau lẹ khi lõi người đứng đấy vẫn mịt mờ, bạn sẽ vĩnh viễn chẳng trao đi định mệnh gì. Đích thị ấy là nhịp dắt cẩn trọng lót sẵn cho một cú trượt tan nát thê thảm dạng mai. Chào mừng bạn đến với The Inner Defense.